nhiều may mắn. Chúc cho hai cháu được trăm năm hạnh phúc, răng long đầu bạc. Quốc Anh xin hết lời, Quốc Anh chúc tất cả quý vị quan khách hôm nay, dòng họ bà con xa gần đến cùng anh chị Tư chung vui ly rượu. Thì Quốc Anh, trước khi Quốc Anh hát thì Quốc Anh mời tất cả bà con mình cùng nâng ly với Quốc Anh một hớp rượu cho vui. Quốc Anh xin mời 2 vô mời mời tất cả bà con mình. Hai họ là quý vị quan khách cho Quốc Anh một